Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là Bé Con đây. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với cái series của tựa game Genshin Impact và cái nhân vật mà mình sẽ nhắc tới trong cái video này thì không ai khác đó chính là quần nàng Cheryl, cái nhân vật mà mới được ra mắt ở trong phiên bản 4.3 này. Và đây là một nhân vật 4 sao, theo như mình thấy là rất là ổn định và nó đang thể hiện được cái ngưỡng sức mạnh theo như mình đánh giá là rất là ok. Nếu như mà muốn so sánh với lại các cái nhân vật 4 sao mà đã ra mắt trước đấy thì Cheryl có thể coi như là một điểm sáng ở trong cái đợt banner này. Và nếu như anh em nào mà chưa sở hữu cái nhân vật Cheryl này thì mình nghĩ là cái việc mà sở hữu một nhân vật ít nhất thôi ở C0 thì cũng đem lại được một cái vai trò rất là ok cho cái đội hình của các bạn rồi. Còn video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách để chúng ta build cái nhân vật Cheryl này lên nhé. Ok, không phải là mất thời gian của anh em nữa, chúng ta sẽ bắt đầu ngay đến cái nội dung chính của video thôi. Ok, đầu tiên thì chúng ta sẽ đến với cái phần thiên phú của nhân vật Cheryl. Thì mình sẽ không đi chi tiết về từng thiên phú một để tránh cái việc nó mất thời gian, mà mình sẽ nói một số những cái điều cần chú ý khi mà các bạn sử dụng nhân vật này. Thì với đòn đánh thường thì không có gì quan trọng cả nên là chúng ta bỏ qua. Cái mà chúng ta quan tâm rất là nhiều về cái nhân vật này đó chính là chiêu kỹ năng nguyên tố E. Thì với cái chiêu kỹ năng nguyên tố E này thì sau khi mà các bạn sử dụng E ấy, thì nó sẽ hồi phục HP cho nhân vật ở trên sân, và cứ 2 giây thì nó sẽ hồi HP một lần. Và thời gian tồn tại của nó là 12 giây, tức là các bạn sẽ hồi được 6 lần HP trong quá trình mà cái chiêu kỹ năng nguyên tố E mà sau khi các bạn sử dụng ấy, thì các bạn sẽ hồi máu được đó chính là 6 lần. Đấy là với cái hiệu năng đầu tiên, đó là khả năng trị liệu. Lưu ý là cái trị liệu này nó sẽ trị liệu dựa trên cái chỉ số HP của nhân vật Cheryl nhá. Nó sẽ hồi phục dựa trên chỉ số HP. Thế còn sát thương thì nó sẽ là sát thương dựa trên phần trăm tấn công. Đấy là với cái hiệu năng đầu tiên. Cái thứ hai mà các bạn cần phải quan tâm đến với cái chiêu kỹ năng nguyên tố này đó chính là cái hình thức nhấn giữ. Với cái nhấn giữ này thì đơn giản là Cheryl cũng sẽ ngắm bắn và nó sẽ gây ra một lượng sát thương. Thế nhưng mà nó có một cái đặc biệt hơn, đó là nếu như Cheryl các bạn có một cái đầu đạn quá tải thì nó sẽ chuyển thành bắn đầu đạn quá tải để gây sát thương hỏa lớn hơn và phạm vi rộng hơn. Thì cái đầu đạn quá tải này các bạn sẽ nhận được thông qua việc là nhân vật trong đội gần đấy kích hoạt phản ứng quá tải. Tức là các bạn chỉ cần lấy nhân vật của các bạn mà các bạn kích được cái quá tải thôi là Cheryl các bạn đã có một đầu đạn quá tải rồi. Nó không quan trọng là nhân vật này có cần phải on field hay không, hay là nhân vật này có cần phải là nhân vật kích phản ứng hay không thì không cần quan trọng lắm. Nhưng chỉ cần là đồng đội kích ra phản ứng quá tải thì nó sẽ nhận được một cái đầu đạn quá tải ở đây. Thì cái đầu đạn quá tải này là cái rất là quan trọng, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến cái thiên phú level 60 của nhân vật Cheryl. Sau đấy thì chúng ta sẽ có chiêu kỹ năng nộ bom chùm oanh tạc. Thì cái chiêu nộ này thì đơn giản nó chỉ gây sát thương thôi, gần như là nó cũng không có gì đặc biệt cả. Bây giờ chúng ta sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần thiên phú level 20 và 60. Đây là hai cái tương đối quan trọng đối với nhân vật này và nó tạo nên cái thương hiệu của nhân vật Cheryl ở đây. Với cái thiên phú level 20 của nhân vật này thì nó sẽ yêu cầu đó là loại nguyên tố trong đội hình chúng ta sẽ bao gồm hỏa và lôi. Cái này thì nếu như anh em nào mà đã chơi nhân vật Lilo ấy thì anh em sẽ biết được là nó giống tương tự như vậy. Chỉ có điều là Lilo thì nó là thủy và thảo, thế còn với Cheryl thì nó là hỏa và lôi. Đấy, nó chỉ yêu cầu như vậy thôi. Thì khi mà các bạn có một cái đội hình liên quan đến hỏa và lôi thì nhân vật của chúng ta sẽ có cái hiệu quả đó là chiến thuật phối hợp. Đó, thì sau khi nhân vật các bạn kích hoạt phản ứng quá tải thì sẽ khiến cho kẻ địch chịu ảnh hưởng lần này giảm kháng nguyên tố hỏa và lôi đi 40% trong 6 giây. Tức là nó giảm cả kháng hỏa và kháng lôi nhé. Anh em lưu ý là giảm cả kháng hỏa và lôi trong vòng 6 giây và lượng giảm ở đây là 40%. Và ngoài ra thì nếu như trong trường hợp mà các bạn đưa một nguyên tố khác vào trong cái đội hình này, ví dụ như là thủy hay là phong hay là băng hay là một nguyên tố khác ngoài hỏa và lôi ấy, thì các bạn sẽ bị xóa đi cái hiệu quả này. Thì cái này thì giống tương tự với lại nhân vật Lilo mà thôi. Đấy chính là cái thiên phú level 20. Là cái này là các bạn sẽ cần phải lưu ý trong quá trình sắp xếp đội hình cho nhân vật Cheryl. Tiếp đến thì chúng ta sẽ có cái thiên phú level 60. Thì đây là cái mà mình có nói lúc vừa nãy là nó bị ảnh hưởng bởi cái hiệu năng của cái đầu đạn quá tải ở đây này. Đó là khi mà Cheryl bắn ra đầu đạn quá tải từ kỹ năng đánh chặn nhanh tầm gần, tức là chiêu kỹ năng nguyên tố E này, thì sẽ khiến tất cả nhân vật nguyên tố hỏa và lôi trong đội đó tăng 1% tấn công với mỗi 1000 điểm giới hạn HP của Cheryl và duy trì 30 giây, tối đa tăng thêm 40% tấn công bằng cách này. Thì nếu như mà để tính ra lượng HP cần build cho nhân vật Cheryl để tối ưu cái thiên phú này thì các bạn sẽ cần build đó là 40.000 HP. Đấy chính là cái lượng HP mà các bạn cần hướng tới đối với nhân vật này. Nhưng các bạn cần phải lưu ý đó là Cheryl phải bắn ra cái đầu đạn quá tải nha. Các bạn phải bắn ra cái đầu đạn quá tải thì các bạn mới nhận được cái búp này. Thế còn nếu như Cheryl mà không bắn ra đầu đạn quá tải thì các bạn sẽ không nhận được cái hiệu quả của cái búp này. Đấy thì cái đấy là cái mà rất là quan trọng mà các bạn cần để ý. Tức là khi mà sử dụng cái chiêu kỹ năng nguyên tố E ấy, thì các bạn phải sử dụng nhấn giữ thay vì là nhấn. Đấy nha. Cái này thì hồi mình test thì mình có không để ý.
thì mình hay sử dụng là nhấn thôi ấy, thì lúc này thì mình không nhận được cái búp đến từ cái thiên phú 60 của nhân vật này. Thì cái này là nếu như các bạn có sử dụng thì các bạn cần phải lưu ý. Đấy chính là về phần thiên phú của nhân vật Jeff Ryu. Bây giờ chúng ta đến cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn vũ khí dành cho nhân vật này. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cái phần lựa chọn vũ khí cho nhân vật Jeff Ryu. Thì đây là một nhân vật mang cái thiên hướng support, cho nên là về vũ khí thì chúng ta sẽ thường hướng tới đến việc lựa chọn những cái vũ khí mà có khả năng hỗ trợ tốt cho đồng đội. Và vì cái HP vừa nãy mình có nói đó là các bạn sẽ phải build đâu đó trong khoảng tầm 40.000. Thế cho nên là cái việc mà lựa chọn những cây thương mà gia tăng chỉ số HP thì nó giúp cho nhân vật này đạt được ngưỡng 40.000 HP nó sớm hơn. Thì có hai cây thương HP mà các bạn có thể cân nhắc trong cái việc lựa chọn cho Jeff Ryu. Đầu tiên đó chính là cái cây thương thù lao của chính nghĩa. Đây là cái cây thương rèn ở bên Fontaine mà các bạn có thể chế được, tương đối là F2P, và hiệu năng của nó cũng cho phép là các bạn gia tăng cái chỉ số HP là 27% ở level 90. Và ngoài ra thì cái hiệu năng của cái búp của cái thương này nó còn cho phép các bạn đó là hồi phục năng lượng khi mà các bạn nhận trị liệu nữa. Thì cái này cũng rất là ngon với nhân vật Jeff Ryu khi mà chúng ta sẽ chỉ build xoay quanh các chỉ số như là HP và hiệu quả nạp mà thôi. Tiếp theo thì các bạn có thể sử dụng cây thương HP nữa, đó chính là cái cây hắc anh thương này. Thì cái cây thương này thì thường các bạn hay sử dụng cho nhân vật Dung Ly, thì bây giờ thì các bạn có thể mang ra sử dụng cho nhân vật Jeff Ryu. Thì cái cây thương này nó sẽ cho phép là các bạn build được rất là nhiều chỉ số HP đến từ cây thương này. Thế chỉ có điều là cái thương này thì nó không cho phép các bạn có khả năng sạc năng lượng, thì cho nên là các bạn phải build cái chỉ số hiệu quả nạp ở trong thánh nhân vật có thể là nó cao cao một chút nếu như các bạn đang muốn tuần hoàn rotation cho nhân vật này. Thế còn nếu như các bạn chỉ quan tâm về chỉ số HP thì cái thương hắc anh thương này cũng sẽ là một sự lựa chọn rất là tốt và cũng rất là rẻ nữa để anh em có thể là sử dụng. Ngoài hai cây thương HP này ra thì các bạn hoàn toàn có thể sử dụng các cái cây thương mang cái thiên hướng hiệu quả nạp. Ví dụ như là các bạn sử dụng như là thương Tây Phong để các bạn có thể gia tăng thêm cái khả năng sạc năng lượng cho bản thân, cũng như là gia tăng cái khả năng sạc năng lượng cho cả toàn bộ đội hình nữa. Thì đấy là những cây thương theo như mình thấy là các bạn có thể sử dụng cho nhân vật Jeff Ryu. Tất nhiên là vẫn còn một số những cây thương khác mà các bạn có thể cân nhắc sử dụng, ví dụ như là xương sống cũng cho phép là các bạn gia tăng chỉ số hiệu quả nạp chẳng hạn. Thế nhưng mà mình thì mình không khuyến khích anh em sử dụng những cây thương này lắm, tại vì là những cây thương như thế này ấy, thì các bạn nên sử dụng cho các nhân vật khác thì nó sẽ hợp lý hơn với lại nhân vật Jeff Ryu, khi mà các bạn build đơn giản chỉ là một nhân vật support thôi, mà chỉ số thì nó cũng không cần quan tâm quá nhiều ấy, nó chỉ lấy như kiểu HP và hiệu quả nạp thôi, thì các bạn cũng không cần phải lựa chọn những cây thương mà nó đao to búa lớn làm gì cả. Thì đấy là những cái cây thương mà theo như mình thấy là rất tốt cho nhân vật Jeff Ryu mà các bạn có thể sử dụng. Bây giờ chúng ta sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần lựa chọn di vật cũng như là chỉ số cho nhân vật này nhé. Ok, bây giờ chúng ta sẽ sang đến cái phần lựa chọn thánh di vật dành cho nhân vật Jeff Ryu. Thì với nhân vật này thì mình thấy là nó cũng không bị áp đặt quá nhiều vào một cái bộ thánh di vật nào cả. Thế nhưng mà với cái việc mà chúng ta sẽ cần build cái chỉ số HP lên khoảng tầm 40.000 cho nhân vật này, mà thực ra thì mình thấy build nó cũng rất là dễ, không có gặp nhiều khó khăn trong quá trình build, thì các bạn có thể lựa chọn những cái bộ mic liên quan đến HP để có thể gia tăng được cái lượng HP lên 40.000 một cái cách mà nó nhanh nhất và nó hiệu quả nhất. Thì với cái bộ HP thì hiện tại chúng ta đang có đó là hai bộ thiên nham vững chắc, và các bạn ngoài ra thì có thể sử dụng thêm hai bộ cái vầng sáng nữa. Hai bộ này đều có hiệu năng là tăng 20% HP, thì tức là các bạn sử dụng hai bộ thì các bạn được 40% rồi, rất là nhiều, để giúp cho các bạn lên 40k HP nó nhanh hơn. Thì đấy là cái bộ mic đầu tiên mà các bạn có thể sử dụng. Ngoài ra thì nếu như trong trường hợp mà các bạn có thể là muốn tuần hoàn combo một chút thì các bạn có thể sử dụng cái bộ mic là 2 HP và 20% hiệu quả nạp. Thì đấy cũng là một cái sự lựa chọn theo như mình thấy là có thể cân nhắc sử dụng được. Tiếp đến thì nếu như các bạn đang mong muốn sử dụng bộ 4 thì thực ra là với bộ 4 của nhân vật Jeff Ryu thì mình thấy nó cũng không có quá nhiều sự lựa chọn. Thì có chăng thì các bạn sử dụng đó là bộ 4 tông thất để các bạn có thể búp 20% tấn công cho đồng đội. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng cái bộ di vật mới ở trong cái phiên bản 4.3 này nếu như trong trường hợp mà các bạn farm được, đó là cái bộ khúc ca ngày cũ này. Nhưng mà thực ra là bộ này thì mình cũng không khuyến khích lắm, thì tốt nhất là các bạn nên sử dụng các bộ mic nó vừa rẻ vừa hiệu quả mà nó dễ farm nữa. Thì đấy là về cái di vật dành cho nhân vật Jeff Ryu mà các bạn có thể sử dụng. Về cái chỉ số mà chúng ta build nhân vật này thì như mình có nói lúc vừa nãy ấy, thì các bạn sẽ cần build cái lượng HP tổng của nhân vật này lên khoảng tầm 40.000. Sau đấy thì các bạn không cần phải build thêm cái chỉ số HP nữa, bởi vì nó chỉ giới hạn ở 40.000 thôi. Thì sau khi mà các bạn build xong 40.000 HP này rồi thì các bạn có thể build thêm một số những cái chỉ số khác, ví dụ như là hiệu quả nạp để có thể sử dụng quy tốt hơn, hoặc là nếu như bạn nào mà đang sử dụng cho mình đó là cây thương Tây Phong ấy thì các bạn có thể cân nhắc đến cái việc là lựa chọn build thêm tỷ lệ để các bạn có thể kích được cái hạt Tây Phong nó dễ dàng hơn. Về các cái dòng chính mà chúng ta sử dụng cho nhân vật Jeff Ryu thì đồng hồ các bạn sẽ sử dụng đồng hồ HP hoặc là đồng hồ hiệu quả nạp. Mình thì mình nghĩ là anh em nên sử dụng đồng hồ HP hơn. Với cái ly thì các bạn sẽ lựa chọn đó là một cái ly HP phần trăm. Còn về nón thì các bạn có thể lựa chọn một cái nón HP
hoặc là một cái nón tỷ lệ nếu như các bạn sử dụng thương Tây Phong, hoặc là các bạn có thể sử dụng một cái nón trị liệu nếu như trong trường hợp mà các bạn muốn gia tăng khả năng trị liệu trong cái trường hợp cần thiết. Nhưng mà mình nghĩ thì HP sẽ là sự lựa chọn nó ok hơn. Đấy là về những cái dòng chính của thánh thi vật. Về dòng phụ thì các bạn sẽ ưu tiên các chỉ số đó là HP, hiệu quả nạp, và sau đấy thì các bạn có thể lấy thêm vào tỷ lệ nếu trong trường hợp mà các bạn cầm thương Tây Phong. Đấy chính là cái phần chỉ số cũng như là thánh thi vật mà các bạn lựa chọn cho nhân vật Jeffrey. Hiệu quả nạp mà các bạn cần build cho nhân vật này thì theo như mình thấy là nó cũng không cần phải quá nhiều. Mình nghĩ là các bạn sẽ build đâu đó rơi vào khoảng tầm 140 đến 150 hiệu quả nạp thì như vậy là ok rồi. Còn nếu như các bạn thích thì các bạn có thể build nhiều hơn. Thế còn mình nghĩ là cũng không cần phải build quá nhiều. Nếu như các bạn cầm những cây thương như kiểu là thương rèn ở Befontaine, hay là các bạn cầm những cây thương như kiểu Tây Phong ấy, thì mình nghĩ là cái khả năng nạp thì nó tương đối là thoải mái rồi. Bây giờ chúng ta sẽ sang đến cái phần lựa chọn đội hình dành cho nhân vật Jeffrey. Thì vì cái nhân vật này thì chúng ta biết là với cái thiên phú chúng ta sẽ chỉ kết hợp với nguyên tố hỏa và lôi, cho nên là với cái đội hình của nhân vật này thì các bạn sẽ đưa với các cái nhân vật mà mang nguyên tố hỏa và lôi ở trong cái đội hình, thì như vậy là bạn hoàn toàn có thể kích được cái nội tại đến từ cái thiên phú của nhân vật Jeffrey này rồi. Hiện tại thì có tương đối là nhiều các nhân vật hệ hỏa và cũng như là nhân vật hệ lôi mà các bạn có thể sử dụng cùng với nhân vật này. Nhưng mà ở trong cái video này thì mình sẽ chỉ giới thiệu cho anh em một số những cái đội hình theo như mình thấy là nó rất là ổn và cũng như là nó đem lại một cái lượng sát thương tương đối là lớn cho toàn bộ cái đội hình thôi. Chứ còn những cái đội hình khác thì mình sẽ không nhắc tới ở đây, bởi vì cái có vẻ như là cái việc vận hành của nó tương đối là khó khăn, cũng như là cái việc mà lượng sát thương của cái đội hình đấy mang lại ấy, thì nó không thực sự là quá nhiều. Thì cái đội hình đầu tiên mà mình muốn nhắc tới ở đây thì đó chính là cái đội hình mà lôi thần quốc dân. Thế nhưng mà chúng ta thay cái nhân vật sinh bằng nhân vật Jeffrey ở trong cái com này. Thì cái ưu điểm đó chính là cái việc mà bạn vẫn có một cái nguồn sát thương rất là lớn đến từ nhân vật lôi thần và cũng như là Xiang Linh, khi mà Jeffrey thì có khả năng là giảm kháng hỏa và kháng lôi, cũng như là nếu như các bạn có C6 thì nó sẽ còn boost sát thương nguyên tố hỏa và lôi nữa, nó sẽ khiến cho cả hai nhân vật này đều được gia tăng sát thương. Và tiếp đến thì các bạn có thể giải phóng được nhân vật sinh trong những cái trường hợp mà có thể các bạn không có nhân vật sinh, hoặc là sinh các bạn đang phải đi với các cái đội hình khác, ví dụ như là Hyper Bloom hay là với súng nước, thì lúc này Jeffrey sẽ được đưa vào trong cái đội hình này để giải quyết cái vấn đề thiếu hụt slot khi mà chúng ta không có một cái nhân vật nào mà nó phù hợp để nó đưa vào trong cái đội hình này. Thì đây là cái đội hình đầu tiên mà mình sẽ recommend cho anh em trong cái việc là sử dụng nhân vật Jeffrey, là một đội hình theo như mình thấy là tương đối mạnh. Cố gắng là đánh ở trong cái content bot nhé. Đội hình tiếp theo mà mình sẽ giới thiệu cho anh em ở đây đó chính là với cái đội hình đi cùng với lại Yoimiya, cũng là một cái nhân vật mà đang được rerun ở trong cái phiên bản này. Thì vừa nãy thì chúng ta có nhân vật lôi thần là một nhân vật mà cấp ấn lôi on field, thì ở trong cái trường hợp ngược lại thì chúng ta sẽ đi cùng với một nhân vật mà cấp ấn hỏa on field thôi. Thì ở đây thì chúng ta đang có đó là Yoimiya. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng đến một số cái nhân vật khác mà cũng có khả năng cấp ấn hỏa on field, ví dụ như là Klee, hay là các bạn có thể sử dụng cùng với nhân vật như là Zanfei, thì nó cũng là một slot mà anh em thấy là cũng có thể sử dụng được. Chỉ có điều là với Klee hay là Zanfei thì theo như mình thấy ấy, thì nó sẽ đi với các cái phản ứng như kiểu bốc hơi thì nó sẽ hợp lý hơn. Thế còn với Joy nó có một cái cơ chế ICD thì nó bị ảnh hưởng đến cái cơ chế bốc hơi của nhân vật này, cho nên là cái việc mà kết hợp cùng với phản ứng quá tải ấy thì nó cũng là một sự lựa chọn theo như mình thấy là rất là ok. Trước đây thì chúng ta vẫn có một cái đội hình Joy quá tải khi mà kết hợp cùng với Beidou Fischl rồi, thì bây giờ thì với việc là sự xuất hiện của Jeffrey vào thì chúng ta sẽ đơn giản là đưa cái nhân vật này vào để gia tăng khả năng mà gia tăng sát thương hỏa và lôi, cũng như là giảm kháng lôi và hỏa của kẻ địch đi, giúp cho cái đội hình này nó có thể gây ra được nhiều sát thương hơn. Thì đây cũng là một cái đội hình mà theo như mình thấy là anh em có thể cân nhắc sử dụng được. Cái nhân vật hệ lôi ở trong cái đội hình này thì nếu như các bạn không sử dụng Fischl thì Beidou cũng sẽ là một sự lựa chọn theo như mình thấy là anh em có thể là cân nhắc. Thế nhưng mà Beidou hơi bị cấn một chút ở phần hiệu quả nạp, cho nên là cái chỗ này là chỗ mà anh em sẽ cần phải xử lý được cái phần hiệu quả nạp của nhân vật Beidou. Thế còn nếu như mà không thì mình nghĩ là với cái nhân vật Fischl thì sẽ là một nhân vật mà nó vận hành thoải mái hơn. Đây là cái đội hình thứ hai mà mình sẽ giới thiệu cho anh em trong cái video lần này. Một đội hình tiếp theo mà mình nghĩ là anh em vẫn có thể sử dụng được với nhân vật Jeffrey thì cũng sẽ là một nhân vật lôi thần. Thế nhưng mà thay vì chúng ta sử dụng nhân vật Xiang Linh ở đây thì chúng ta sẽ thay thế cái nhân vật Xiang Linh bằng chính là cô nàng Kurosara. Thì đây chính là cái phiên bản mà chúng ta có thể coi như là Hyper Carry. Thế nhưng mà chúng ta thay cái slot của Kazuha ấy bằng cái slot của Jeffrey này. Thì cái ưu điểm đó chính là việc Jeffrey có khả năng đẩy lượng sát thương của nhân vật lôi thần lên tương đối là cao. Đặc biệt là nếu như các bạn có Jeffrey ở C6 thì cái lượng sát thương đẩy lên nó là rất là cao, thậm chí là còn cao hơn so với việc là các bạn cầm Kazuha cơ. Thế nhưng mà nhược điểm của cái form này đó chính là việc đầu tiên nó không có khả năng gom quái, thì nó sẽ dẫn tới cái việc là các bạn sẽ chỉ đánh ở những con ten bot mà thôi, cũng như là cái việc đội hình này thì khả năng cấp ấn off field là tương đối là yếu. Với Ben và Jeffrey thì đều không có khả năng cấp ấn hỏa off field, cho nên là mọi thứ nó sẽ chỉ dồn lại vào sát thương lôi của nhân vật lôi thần mà thôi. Nên là đây cũng là một cái mà có thể coi như là hạn chế ở trong cái đội hình này. Nếu như bình thường chúng ta sử dụng với Kazuha thì các bạn sẽ có thêm những cái sát thương đến từ quá tải ở Kazuha khi mà các bạn có thể kích được off field đến từ chiêu kỹ năng nộ của anh chàng này. Thế nhưng mà với Jeffrey thì cái khả năng mà cấp ấn off field thì gần như là không có. Thế cho nên là lôi thần thì các bạn sẽ
chỉ khỏe ở cái giai đoạn đầu khi mà bắt đầu rút kiếm từ chiêu nộ mà thôi. Sau đấy thì cái lượng sát thương, tổng lượng sát thương của cả cái team này nó sẽ bị giảm dần theo thời gian. Thì đây cũng là một cái đội hình theo như mình thấy là các bạn có thể sử dụng được trong điều kiện là các bạn không có Kazuha, hoặc là các bạn đang đi với các content mà nó không thực sự là cần thiết với nhân vật Kazuha lắm. Rồi cũng như là Kazuha các bạn đang đi với những cái đội hình khác. Bởi vì theo như mình thấy thì bây giờ Kazuha đang được tận dụng ở trong rất nhiều những cái đội hình mà rất là mạnh. Ví dụ như là với Nevilet hay là cùng với Ayaka chẳng hạn. Thì cái việc mà bổ sung cái slot của Kazuha vào thì nó rất là cần thiết. Thì lúc này thì cái đội hình lôi thần Hyper Carry của chúng ta sẽ được hở ra một slot, đó chính là Chef Ryu được đưa vào trong cái đội hình này. Thì mình nghĩ đây cũng là một cái đội hình mà anh em có thể là cân nhắc trong quá trình mà anh em trải nghiệm cái tựa game Genshin Impact này. Ok, và đấy là ba cái đội hình theo như mình thấy là tương đối là tốt đối với nhân vật Chef Ryu ở trong cái giai đoạn hiện tại mà anh em có thể cân nhắc sử dụng. Sau này thì khi mà tựa game có thể ra nhiều cái nhân vật hệ hỏa và hệ lựu hơn thì có thể là chúng ta sẽ có những cái com khác mà nó thuận tiện hơn hay nó phù hợp với lại nhân vật Chef Ryu này hơn. Thế nhưng mà ở giai đoạn hiện tại thì mình nghĩ là đây sẽ là những cái đội hình mà anh em có thể cân nhắc trong cái việc là sử dụng cái nhân vật Chef Ryu này. Bây giờ chúng ta sang đến cái phần tiếp theo, đó là về phần cung mệnh của nhân vật Chef Ryu nha. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cái phần tiếp theo, đó là về phần cung mệnh cho nhân vật Chef Ryu. Thì điều đầu tiên mình muốn khẳng định với anh em đó là cung mệnh mạnh nhất của nhân vật Chef Ryu đó chính là cung mệnh 6. Lái cung mệnh mà cho phép nhân vật Chef Ryu có khả năng boost sát thương nguyên tố hỏa và boost sát thương nguyên tố lôi, và tối đa các bạn có thể boost lên được 60%. Cái này thì là một cái boost cực kỳ mạnh rồi, và chắc chắn là những ai mà muốn build nhân vật này thì đều hướng đến cái việc là sở hữu C6 cho nhân vật Chef Ryu. Thế còn nếu như trong trường hợp mà các bạn không có những cái cung mệnh cao, điều kiện để lấy những cung mệnh cao như C6 của nhân vật Chef Ryu ấy, thì thực ra là mình thấy là các bạn sử dụng cung mệnh nào nó cũng như nhau mà thôi. Thậm chí là kể cả các bạn có thể sử dụng như kiểu C1, C2, C4 thì nó cũng như nhau hết. Có một cái điều rất là hay của nhân vật này, đó là về thiên phú của nhân vật Chef Ryu ấy, là kỹ năng nguyên tố E và Q ấy thì nó đều không có boost gì cho đội hình cả. Cho nên là cái việc mà các bạn sở hữu C3 hay C5 ấy thì nó như nhau, nó không có giá trị. Thế cho nên là mình thấy là cung mệnh của nhân vật Chef Ryu thì C6 sẽ là cái mà các bạn hướng tới cuối cùng. Thế còn ở dưới C6 thì mình nghĩ là các bạn lấy cái cung mệnh nào cũng được. Tất nhiên là cung mệnh thì nó vẫn sẽ có một số những cái lượng búp nhất định. Ví dụ như là C1 thì có khả năng hồi năng lượng nguyên tố cho nhân vật đứng sân, thì nó cũng là một cái rất là tốt. Thế nhưng mà hiệu năng của nó thì mình đánh giá là nó không quá nhiều, chỉ là có thể nó sẽ ngon hơn các cung mệnh khác, ví dụ như là ngon hơn C2 hay là ngon hơn C4 mà thôi. Thế còn cái đích đến của chúng ta với nhân vật này thì nó vẫn sẽ là C6 của nhân vật Chef Ryu. Nó giống như kiểu một số các nhân vật như là Sarah hay là Farozen ấy, thì chúng ta sẽ đều hướng đến cái C6 của các nhân vật đấy. Thì Chef Ryu thì cũng sẽ là một nhân vật tương tự. Ok, và trên đây đó là cái video hướng dẫn của mình về build Chef Ryu, từ thánh di vật, vũ khí cho tới cái việc là lựa chọn đội hình cho nhân vật này. Không biết anh em đánh giá như thế nào về nhân vật Chef Ryu, có đáng để anh em sở hữu hay không? Và các bạn đang sở hữu cung mệnh mấy của nhân vật Chef Ryu thì hãy để lại ý kiến của anh em xuống dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn anh em đã theo dõi video, và nếu như anh em chưa đăng ký kênh thì hãy ấn vào nút đăng ký kênh cũng như là ấn vào nút thông báo để theo dõi thêm nhiều video của mình nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn anh em trong các số video tiếp theo. Bye bye.